Thế giới hôm nay rất vui được gặp lại các bạn. Mỗi người sinh ra đều có một bản tính riêng, có người khiêm tốn, nhưng có người lại thích khoe mẽ. Chính vì vậy trong cuộc sống, chắc có đôi lúc bạn thể hiện để rồi lãnh hậu quả, chỉ vì tài năng có hạn. Và điều này rất thường xảy ra trong những trận thi đấu võ thuật. Không ít võ sĩ đã phải hối hận không kịp vì tính thích thể hiện hơn người khác của mình. Muốn biết những võ sĩ đã mắc sai lầm trong khi thi đấu? Các bạn hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá video khinh thường đối thủ, 12 võ sĩ nhận cái kết đáng nhất. Bart Harry với Peter Graham. Trong một trận chiến huyền thoại diễn ra vào năm 2020 giữa hai võ sĩ Bart Harry và Peter Graham. Peter Graham đã dạy cho Bart Harry một bài học quý giá về sự tôn trọng. Trong làng Nguyên Anh, Bart Harry là một bad boy chính hiệu khi không xem ai ra gì. Trước màn bắt tay chào của Peter Graham, Bart Harry chẳng những thờ ơ không đáp lại, mà còn trực tiếp đấm đối phương, bởi anh khinh thường Peter Graham, xem đối thủ như một võ sĩ nghiệp dư, nên tỏ rõ thái độ kiểu anh còn non và xanh lắm, từ lúc họp báo cho đến lúc lên võ đài. Thế nhưng chính vì sự ngạo mạn mà Bart Harry đã nhận về cái kết đáng nhất trong lịch sử thi đấu của mình. Chỉ mới bắt đầu vào trận đấu, Bart Harry đã đón nhận cú đá sấm sét từ đối thủ mình chẳng coi ra gì, và pha Bart Harry bị knock out cũng khiến người hâm mộ thỏa mãn nhất. Gì nữa đâu mà khóc với chầu. Imanari với Dea Kim. Chúng ta hãy đến với trận đấu MMA hạng bantamweight đầy hoang dã giữa võ sĩ Masakazu Imanari và chiến binh Hàn Quốc Dea Kim vào năm 2018. Không biết có chọn nhầm nghề không, hay định mệnh thi đấu 2 mà cha mẹ bắt đi đấu võ. Thế nên khi vào sân, Imanari đã tỏ ra chẳng quan tâm gì đến trận đấu, mà chỉ lo trêu chọc đối phương với một thái độ hống hách, vừa léo vừa khiêu khích. Lựa chọn các thi đấu kiểu cà chớn tưởng mình ăn chắc, nhưng Imanari lại bị đấm cho không trừ phát nào. Võ sĩ Hàn Quốc Dea Kim kiểu hổ mới xanh nên còn non lắm. Full mount to finish the contest for Dea Kim establishes his dominance. Imanari tries for a final roll, but it's too little too late from the Japanese warrior. This has been a great display. Võ sĩ Kung Fu với Muay Thái. Với ý nghĩ bản thân được trân truyền từ Thiếu Lâm, được luyện tuyệt kỹ kim cang bất bại, trước khi so ganh, võ sĩ Kung Fu liên tục biểu diễn trên võ đài, thể hiện bản thân là mình đồng gia sách. Để rồi Bullcrop 300m, người được mệnh danh là thánh Muay Thái và được giới võ thuật đánh giá là tay đấm tàn bạo nhất trên đấu trường Muay Thái, với những pha ra đòn chuẩn và chắc. Trong cuộc so tài này, theo bạn ai sẽ là người thắng cuộc? Nhớ comment câu trả lời cho mình biết trong phần bình luận. Dù tỏ ra là cao thủ võ lâm, nhưng trước võ sĩ Muay Thái thực chiến, sự ảo tưởng sức mạnh bản thân đã khiến võ sĩ Kung Fu Trung Quốc bị đánh cho không kịp đỡ. Niệm luôn rồi. Banaui và Asonkon. Tại Road FC năm 3, trong khi võ sĩ người Tunisia khiêm tốn bao nhiêu thì anh chàng đến từ Hàn Quốc hóng hạc bấy nhiêu. Cũng chẳng khó hiểu vì Asonkon đang là người giữ đai vô địch, nên trong mắt anh đối phương chẳng là gì. Thế nhưng khi bước vào cuộc chiến, nhà đương kim vô địch xứ Kim Chi lúc này mới nhận ra núi này cao, còn có núi khác cao hơn. Bởi trong suốt quá trình thi đấu, anh không hề có bất kỳ lợi thế nào. Và cái kết nhận về là một bài học thật đáng dành cho những kẻ ngạo mạn. Đó là bị đánh cho lên bờ xuống ruộng và chấp nhận thua cuộc một cách thảm hại.
Aldo với Alexander Wins. Trong màn cân ký thì võ sĩ MMA người Đức Moray Ardov cực kỳ hống hách với không ít những hành động khiêu chiến khi giơ nắm đấm về phía đối thủ. Trong khi đó, tay đấm Alexander Wins thì lại rất bình tĩnh đón nhận những khiêu khích ấy, như kiểu đang xem một kẻ ngốc đang tấu hề. Trước khi lên thượng đài, ra vẻ ta đây là thế, nhưng đến lúc vô trận thì Moray Ardov bị đánh thua còn nhanh hơn đi tàu lượn siêu tốc. Die zweite Sitzrichtung und das war's. Das war's. Zweite Sitzrichtung und das war's. Das war's. Mario Ardov geht K.O. Da gibt's auch hinten raus noch mal ein paar Nettigkeiten. Harding với Sagat. Được khán giả cổ vũ nhiệt tình nên Joey Harding tỏ ra khá kiêu căng và tự mãn. Anh thi đấu tốt hơn hẳn đối thủ trong 2 hiệp đấu đầu tiên. Nhưng khi hiệp đấu thứ 3 vừa bắt đầu, Joey Harding bất ngờ quyết định tặng cho khán giả một điệu nhảy ngay trên sàn đấu. Hành động tự tin thái quá này của Harding đã khiến anh lơ là Sagat trong giây lát. Tận dụng sơ hở, Sagat lao tới và tung một đòn đá vòng cầu trúng mặt Harding. Cú đá thần tốc này khiến Harding gục ngã xuống sàn đấu. Tận dụng thời cơ, Sagat bonus thêm vài cú đấm túi bụi, khiến Harding phải nhờ tới sự trợ giúp của các nhân viên y tế. Always sinks. And that's exactly what I said is you set it up by just waiting for Joe to do something. And then there was some viciousness in the ground and pound that followed. Povetkin với Chad. Trong cuộc đấu giữa sư tử trắng nước Nga Alexander Povetkin và võ sĩ quyền Anh hạng nặng người Đức Manuel Chad, trong các hiệp đấu, cả hai dường như ngang tài ngang sức. Thế nhưng với ngoại hình và sức lực có vẻ nhỉnh hơn, nên Povetkin đã tỏ ra khinh thường đối thủ đấm yếu và liên tục có hành động khiêu khích kiểu mạnh nè đấm đi. Đáp trả sự khiêu khích của đối thủ, Manuel Chad vẫn kiên trì với những cú đấm tấn công của mình. Và khi đến thời điểm thích hợp, thì dứt điểm hạ gục đối thủ cùng chính bằng những cú đấm mà Povetkin coi là không thấm vào đâu. And dropped him flat on his back. Ortega với Ariana. Ngày 21 tháng 4 năm 2023, tại câu lạc bộ giải trí Finks đã diễn ra cuộc chạm trán giữa hai võ sĩ AJ Ortega và Ariana Nabe. Ngay trước thi đấu, Ariana tỏ ra khinh thường võ sĩ AJ Ortega vì có thân hình nhỏ con và không có hình xăm nào như mình. Trái ngược với thái độ hống hách của đối thủ, Ortega chỉ bình thản nở nụ cười đáp trả, tỏ ra hộ báo cáo chung là thế. Nhưng đến lúc lên trận thì Ariana lại bị Ortega đánh không trừ phát nào. James với Ricky. Trong trận so ganh với võ sĩ Ricky Bandejas là trận đấu đầu tiên sau hơn 1 năm James Gallagher nghỉ ngơi và tập luyện. Nên thay vì cẩn thận dè dặt trong thi đấu, James lại tỏ thái độ tự mãn hơn bao giờ hết và hoàn toàn thiếu tôn trọng cũng như coi thường đối thủ của mình. Ngoài những phát ngôn tự mãn, trước trận đấu, James Gallagher còn có những hành động khiêu khích hống hách theo kiểu ngựa non háo đá. Trong khi đối thủ của anh ấy, Ricky Bandejas, luôn giữ bình tĩnh và tự chủ vững vàng. Có lẽ với những người theo trường phái thực lực
Người ta thích hành động hơn là khua môi múa mép. Cuối cùng, võ sĩ người Mỹ Ricky Bandejas đã dạy cho võ sĩ trẻ người Bắc Ireland James Gallagher một bài học về cái gọi là không nói mà làm bằng việc, nhanh chóng kết thúc trận đấu bằng màn KO đầy ấn tượng. Trận đấu giữa hai võ sĩ Trung Quốc. Trung Quốc vốn nổi tiếng với môn cung phu lừng danh trên cả phim ảnh và đời thật. Thế nhưng khi xem trận thi đấu này, có lẽ bạn không thể tin vào mắt mình. Liệu rằng anh chàng võ sĩ này có đăng ký nhằm cuộc thi hay không? Trong khi thi đấu võ thuật mà anh chàng võ sĩ tóc vàng lại nhún nhảy leo leo đối thủ, như kiểu mấy đứa trẻ trao trọng nhau. Kết quả của hành động xỉu nhi này là bị đối thủ đấm không trừ phát nào. Menshikov với Jaffe. Tại cuộc chạm trán ở sự kiện One Fight Night 17 của năm nay, võ sĩ có biệt danh sát thủ Mohsin Jaffe đã bị đối thủ đấm gục vì thói hống hách. Ngay khi có được lợi thế tấn công, Mohsin Jaffe đã có hành vi khinh địch. Tận dụng điều này, võ sĩ người Nga Dmitry Menshikov liền tung ra một cú đấm vòng cung cực mạnh, hạ knock out Mohsin Jaffe trong vòng một nốt nhạc. Chấp hai tay. Cứ tưởng chấp một tay, hai tay là trẻ trâu Việt Nam khi đánh nhau. Ấy vậy mà trên võ đài MMA vẫn có trường hợp lạ lùng như thế. Màn chạm trán giữa hai tay đấm người Mỹ Impa Kasanganay gặp Anthony Adams diễn ra trọn vẹn 3 hiệp, kéo dài 15 phút. Trong lúc thi đấu, vì khinh thường võ sĩ kém 6 tuổi, tay đấm Adams đã có màn chấp hai tay sau lưng, giơ mặt khiêu khích đối thủ, để rồi nhận về cú móc trái vào mặt và bị quật ngã. Cái kết thi đấu của võ sĩ nào làm bạn cảm thấy thỏa mãn nhất? Hãy comment câu trả lời của bạn cho mình biết bên dưới phần bình luận. Xin chào và hẹn gặp lại!